Vâng, xin chào tất cả mọi người, rất vui được đồng hành với tất cả mọi người trong video ngày hôm nay. Và thời tiết hôm nay của Quy Nhơn khá là phù hợp cho chúng ta mặc áo len đi dạo đó mọi người. Đó, sắp Noel rồi nên là không khí nó có hơi lạnh, nên là mặc kín mít đi ra dạo Quy Nhơn giờ này cũng giống như bạn đi Đà Lạt vậy, rất là thú vị. Và chủ đề hôm nay chúng ta sẽ cùng trao đổi đó là làm thế nào để giàu nha. Thì trước khi mà đi vào vấn đề chính thì chúng ta sẽ cần xác định như thế nào là giàu, và phương diện chúng ta nói giàu là gì nào đó. Thì có nói về giàu thì chúng ta sẽ có rất là nhiều cái tài sản để trở nên giàu, trong đó có thể là tiền bạc, có thể là tình cảm, có thể là các mối quan hệ. Tuy nhiên thì trong khuôn khổ này chúng ta sẽ chốt lại cái vấn đề là ở phương diện tài chính nha. Đấy. Rồi thứ hai là ở mức độ nào thì được gọi là giàu. Thì có thể là có rất là nhiều ở mức độ về tài chính thì để có thể gọi là giàu. Tuy nhiên thì ở cái thời điểm tuổi 30 như thế, và trong cái khuôn khổ của video này chúng ta xác định là một tài sản là 1 tỷ đồng Việt Nam gọi là giàu nha mọi người. Đấy. Vì thực tế thì tỷ đồng nó cũng không nhiều lắm. Tuy nhiên ở cái độ tuổi 30 như này thì phần đông mọi người cũng chưa có thể tích góp được 1 tỷ đồng. Nên 1 tỷ cũng đã bước vào giai đoạn gọi là tỷ phú Việt Nam rồi đó mọi người, nên là gọi là giàu được nha. Ok, vậy thì chúng ta sẽ cùng trao đổi về vấn đề này nhé. Tính ra thì để khi bạn ra trường ấy, để mà có được 1 tỷ đồng với cái mức lương hiện tại ở Quy Nhơn này nha. Đó, Quy Nhơn này trung bình lương đối với những người học đại học ra thì mình cho 8 triệu đi. Và chi phí thì thông thường bạn sẽ mất khoảng 50%. Nếu bạn không tiết kiệm thì bạn chỉ còn 4 triệu. Thì một năm bạn sẽ dư ra 48 triệu. Và để có được 1 tỷ đồng nếu làm công ăn lương thì bạn sẽ mất nhân lên đi mọi người, 10 năm. 10 năm đủ chưa ạ? 20 năm. Đấy. 20 năm thì bạn mới có phần dư được gần 1 tỷ. Với mức thu nhập làm công ăn lương. Đấy. Thì đó là một vấn đề đáng để chúng ta phải suy ngẫm tính toán nếu chỉ đơn thuần là làm việc với mức lương trung bình hiện tại nha. Đấy là Thi đang kể về mọi chuyện nó suôn sẻ đó, không đeo ốm bệnh tật, không phải quà cáp vào các cái dịp đặc biệt nữa. Đấy. Nên để có được 1 tỷ đồng và trở thành tỷ phú ở Việt Nam thì với một người mà không phải thừa hưởng tài sản từ gia đình, không phải trúng vé số thì cũng là tương đối khó đó mọi người, chứ không phải dễ nha. Đấy. Vậy thì làm cách nào để một người trẻ từ khi bạn ra trường, học xong đại học hoặc là bạn không đại học mà đi làm có thể tích góp được, có thể có được một khoản tiền 1 tỷ đồng sớm hơn. Đấy. Thì tôi sẽ chia sẻ cái quy trình này. Đó. Bắt buộc chúng ta phải lao động để có tiền chi trả cuộc sống hàng ngày. Bắt buộc chúng ta lao động để chúng ta có được khoản dư tích lũy. Ví dụ như khi mà ngay thời điểm ban đầu thì chia sẻ khoản dư của chúng ta là 4 triệu một tháng, thì một năm chúng ta có 48 triệu đó mọi người, 10 năm 480 triệu. Thì cái khoản tiền dư này là chúng ta phải biết cách sử dụng của nó, không phải là đem vào nhà cắt thì nó sẽ không thể là tiền ra tiền được. Nên là sau cái quá trình tích lũy dư giả của chúng ta thì chúng ta phải học về đầu tư. Đấy, bạn có thể gửi ngân hàng ở thời điểm là lãi suất ngân hàng cao để chúng ta có thể sinh lời, hoặc bạn có thể phải học thêm về đầu tư chứng khoán, học thêm về các cái việc kinh doanh đầu tư để mà có thể nó sẽ lợi nhuận hơn. Có nghĩa là có thể 4 triệu đó bạn có thể dư, mà có thể nhập tiền từ các cái sản phẩm bán hàng online nó vừa phù hợp với vốn của mình, và mình tiếp tục bán hàng để tiền sinh ra tiền. Thì hai cái phương án này nó giúp cho chúng ta tăng cái lượng tiền thạch dư của chúng ta lên. Đó là
vòng xoay của tiền nó liên tục hơn, rút ngắn cái khoảng thời gian để chúng ta có được cái khoản dư nó nhiều hơn. Đấy, vậy thì hai bước đầu tiên của chúng ta, một là bạn phải kiếm tiền, hai là bạn phải làm cho đồng tiền sinh lời bằng cách đầu tư kinh doanh. Đó, đấy là hai bước đầu tiên. Thứ nhất là giai đoạn đầu chúng ta sẽ không thể nào là giỏi ngay được, nhưng mà chúng ta phải hình thành cái tư duy, chúng ta học hỏi về cái vấn đề này trước, là chúng ta phải hình thành như vậy trước đã nha mọi người. Các bạn thông tin lúc đầu ở Sài Gòn làm lương tháng 5 triệu, 6 triệu, trả tiền nhà, ăn uống là 2,5 triệu, sau đó là chi phí nè, ăn uống 2,5 triệu đó là bao gồm tiền nhà vào buổi tối, còn buổi sáng tiền xăng đi làm từ Bình Thạnh đến Bình Dương đó, và ăn trưa, ăn sáng, nghỉ trưa là ở ngoài hết, là mức chi phí của Thi gói gọn trong 5 triệu thôi mà mình dư 6 triệu. Đấy. Và lúc đó thì Thi phải từ bỏ cái gì? Từ bỏ cà phê với bạn bè, từ bỏ mua sắm đồ đạc. Lúc đó không có bộ đồ mới, không có một cuộc cà phê nào gọi là trọn vẹn. Nên là phải chấp nhận cái vấn đề đó. Chúng ta đi làm tiết kiệm và để làm một khoản dư. Thì đầu tiên là để được khoản dư rồi, hồi đó không biết về đầu tư, sau này thì làm xe đó thì mỗi tháng là 7 triệu, mình để vô 5 triệu, tại vì họ xe họ bao ăn nhau ở rồi, thì mình bắt đầu học về đầu tư chứng khoán. Lúc đầu mình chỉ có 5-7 triệu thôi đó. Thì dần dà thì nó để lâu, từ đó hồi đó mình mua mấy mã nó cũng khá ngon, nên là nó cứ đều nó cứ kiếm thêm vài trăm rồi đến khi tài khoản thì số lên được 30 triệu rồi thì cũng lời được khoảng 10% để ghép vậy đó. Nó khá là vui, không bao nhiêu hết nhưng mà mình có tiền hạn dư đó mọi người. Xong rồi đến khi mà mình đỉnh điểm của công việc đầu tư của mình mang lại là mình bắt được cái nhịp thị trường chứng khoán 2020 cho mình có được số tiền 1 tỷ đồng. Đấy là mình đã từng sở hữu thôi nha. Còn bây giờ theo thị trường chứng khoán thì mình đã không có cái khả năng giữ được số tiền đó. Nó lại đi theo cái bước thứ ba của chúng ta, đó là quản trị rủi ro. Khi kiếm được tiền rồi thì phải biết cách giữ tiền bằng cách quản trị rủi ro đó. Ngoài việc là biến tiền sinh ra tiền thì việc tiếp theo chúng ta là phải giữ được tiền để mới trở thành giàu được nha. Đấy là gọi là bước thứ ba của chúng ta là phải biết giữ tiền, quản trị rủi ro đó. Khi mà chúng ta có tiền rồi thì chúng ta có quyền được lựa chọn kênh đầu tư, chúng ta có quyền giữ lại tiền của mình ở những cái rủi ro trong kinh doanh, rủi ro trong đầu tư nó luôn luôn có. Thì cái việc này nó cực kỳ quan trọng. Đấy, Thi đã trải qua rồi nên Thi chia sẻ là chắc chắn là mọi người phải quan tâm đến cái việc này. Khi mà từ các bạn nghĩ từ cái tài sản mà 30 triệu đồng, 100 triệu đồng bạn lên 1 tỷ đồng nhân 10 lần thì rằng bạn nghĩ rằng cuộc đời của bạn sẽ nhẹ nhàng và luôn viên viên. Nhưng thực tế nó không phải vậy. Thực tế nó luôn luôn là những cái gì đó rất là phũ phàng. Khi bạn đi lên quá nhanh, đạt đến đỉnh cao của thị trường, đó là anh chơi thị trường chứng khoán, thì bạn nghĩ mình giỏi và bạn dần dần mất đi tính phòng vệ. Ngày xưa mình chỉ cần lỗ 3-5% là mình sẵn sàng cắt lỗ. Tuy nhiên khi mà cái thị trường chứng khoán nó lên và có những mã là nó đảo chiều liên tục, mình lỗ đến 10% nhưng mình ráng gồng, tại vì lúc đó mình có dư tiền mà mình phải gồng thì nó cũng quay trở lại đó. Nó làm cho mình một cái thói quen sai lầm, đó là không có tính kỷ luật trong đầu tư chứng khoán, dẫn đến là khi một số mã nó bay rất là nhiều luôn, 50-70% mình vẫn nghĩ rằng nó sẽ quay trở lại. Tuy nhiên điều đó làm rất khó cho cái thị trường, nó đã thay đổi qua thời gian rồi, dẫn đến là bây giờ chúng ta có được những bài học như hôm nay để chia sẻ với tất cả mọi người. Ok, bước thứ ba của chúng ta đó là quản trị rủi ro nha. Bước thứ tư mà tôi còn mong muốn mọi người, khi mà bạn đã có được kỹ năng, có được kinh nghiệm, có được việc làm rồi thì thay vì đầu tư kênh thì chúng ta phải đa kênh nha. Hãy đa kênh hóa nó đi. Thì chúng ta chia cái khoản tài sản của chúng ta ra từng cái mục khác nhau để
chúng ta quản trị thì nó sẽ ok hơn rất là nhiều. Ví dụ như bạn khi mà bạn có được 1 tỷ rồi thì để quản trị rủi ro nó thì bạn đầu tư vào kênh chứng khoán để gửi tiền lên ngân hàng, rồi đầu tư kinh doanh thì là trong cái việc là đầu tư gửi ngân hàng đó là bạn đang rất là yên tâm vì lãi suất cao thì tiền của bạn nó cũng sẽ sinh ra mất đi rất ít ở những cái thị trường gọi là lãi suất âm. Còn đầu tư chứng khoán thì là một kênh tăng trưởng nhanh, tuy nhiên thì đôi khi nó cũng sẽ làm bạn mất tiền nhanh đó. Nhưng mà cái thứ ba của bạn đầu tư kinh doanh thì đầu tư kinh doanh này nếu mà bạn thực sự là chuyên gia trong cái lĩnh vực của mình thì bạn không lợi ích thì bạn phải nhiều dòng tiền nó xây liên tục và nó bên đầu tư về những cái kênh cơ bản đó, tức là mở rộng nguồn thu, mở rộng cái đầu tư trong những việc kiếm tiền. Bạn đang làm thuê bạn mở cái nguồn quán cà phê đấy thì bạn đang có nguồn thu thứ hai, nhưng mà đi kèm thì bạn phải nâng cao về cái khả năng quản trị của mình nha. Đó, đây là một cái phần gọi là sau khi đầu tư quản trị rồi chúng ta mở rộng về hệ thống của mình để phát triển hơn về sau này. Tất nhiên là bạn có thể đi đến bước thứ 3 thôi và hoàn thiện bước 1, bước 2 để chúng ta có được khả năng chúng ta quản trị được cái nguồn tiền của mình, và sau đó thì chúng ta đem tiền đó gửi ngân hàng để quản trị rủi ro. Mua vàng, mua đất đấy nha mọi người, nó cũng là một cách để quản trị, tuy nhiên thì vốn nó rất là lớn. Vậy thì sau chuỗi trong cái vấn đề này khi chia sẻ thì chúng ta có 4 bước. Cái bước thứ 4 thì bạn có thể thực hiện ở trước bước thứ 2, hãy đồng hành với bước thứ 2. Tuy nhiên thì ở cái giai đoạn trước thì chúng ta nên tập trung vào cái mảng chúng ta cảm thấy là mạnh để chúng ta đi nhanh hơn. Tại vì khi mà chúng ta không có đủ nguồn lực, chúng ta chia rẽ ra thì rủi ro nó thấp, tuy nhiên là cái thời gian quản trị chúng ta cũng thấp. Nên nó tùy vào tình huống nên là nó sẽ có cái cách ứng xử khác nhau. Nên mới nói là ở cái kinh nghiệm này, tại sao các bạn phải lắng nghe những người đi trước, những người già, những người có kinh nghiệm, tại vì đơn giản chúng ta sẽ bớt sai lầm đi. Nên là chúng ta sẽ có bước thứ nhất là lao động kiếm tiền tích lũy, bước thứ 2 là học về đầu tư, bước thứ 3 là quản trị rủi ro đấy, bước thứ 4 là mở rộng cái hệ thống kiếm tiền của mình, gọi là hệ thống luôn. Những cái phương pháp kiếm tiền của mình càng đa dạng thì chúng ta sẽ càng có nhiều nguồn thu nhập và khả năng chúng ta trở thành người giàu rất là cao. Đấy, ok, có lẽ là Thi sẽ dừng video chia sẻ mình ở đây và cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi. Chúc mọi người có một Giáng sinh vui vẻ, an lành cùng người thân nha, và hẹn gặp lại tất cả mọi người ở những video sau. Cảm ơn tất cả mọi người đã đồng hành.